Lần đi du xuân gần đây của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã làm toàn mạng dậy sóng. Mùa xuân luôn là khoảng thời gian đặc biệt trong năm, đó là thời điểm mà mọi người tạm gác lại những bộn bề của công việc để tận hưởng không khí ấm áp, những con phố đầy sắc hoa và cảm giác nhẹ nhàng khi một năm mới bắt đầu. Đối với các nghệ sĩ, mùa xuân cũng là dịp hiếm hoi họ có thể dành cho bản thân một khoảng thời gian nghỉ ngơi sau những lịch trình bận rộn. Chính vì vậy, khi những bức ảnh được cho là ghi lại chuyến đi du xuân gần đây của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bắt đầu xuất hiện trên mạng xã hội, rất nhiều người ban đầu chỉ nghĩ rằng đó là một khoảnh khắc bình thường. Hai người chỉ đơn giản đang đi dạo, không phải trong một sự kiện lớn, không có ánh đèn sân khấu, không có máy quay chuyên nghiệp, chỉ là những con phố mang không khí đầu năm, nơi người ta có thể thấy những chiếc đèn lồng đỏ treo dọc các cửa hàng, những hàng cây bắt đầu nở hoa và dòng người đi lại trong sự rộn ràng của mùa xuân. Nhưng chính sự bình thường ấy lại khiến mọi thứ trở nên đặc biệt, bởi vì khi những bức ảnh ấy lan truyền, cả mạng xã hội dường như bắt đầu bàn luận về chúng. Những bức ảnh được chia sẻ ban đầu không phải là ảnh chụp rõ nét như trong các buổi chụp hình chuyên nghiệp, chúng giống như những bức ảnh được chụp nhanh. Trong một bức ảnh, Đàm Tùng Vận đang đứng trước một quầy bán đồ ăn vặt mùa xuân, nhìn chăm chú vào những món ăn được bày trên bàn. Trong bức ảnh khác, Hứa Khải đứng bên cạnh, hơi nghiêng đầu như đang nói điều gì đó với cô. Khoảnh khắc ấy rất tự nhiên, không có dáng pose, không có sự chuẩn bị, chỉ là hai con người đang tận hưởng một buổi đi dạo bình thường. Nhưng điều khiến nhiều người chú ý chính là cách họ đứng cạnh nhau. Khoảng cách giữa hai người không quá xa, cũng không quá gần, nhưng có một cảm giác rất thoải mái, giống như những người đã quen thuộc với sự hiện diện của nhau. Chỉ vài giờ sau khi những bức ảnh đầu tiên được đăng lên, chúng nhanh chóng được chia sẻ lại ở nhiều nơi, các diễn đàn người hâm mộ, các trang tin giải trí, các tài khoản mạng xã hội chuyên theo dõi nghệ sĩ, mỗi nơi đều có những cuộc thảo luận riêng. Một số người chỉ đơn giản nói rằng họ thấy khoảnh khắc ấy rất dễ thương, một số người lại tò mò về việc hai người có thật sự đi du xuân cùng nhau hay không. Và cũng có những người chỉ đơn giản thích cách mà hai người xuất hiện trong những bức ảnh rất đời thường ấy, bởi vì trong thế giới giải trí, khán giả thường quen với hình ảnh các nghệ sĩ trong những bộ trang phục lộng lẫy trên thảm đỏ, nhưng những bức ảnh du xuân lần này lại hoàn toàn khác. Đàm Tùng Vận mặc một chiếc áo khoác khá đơn giản, mái tóc buộc nhẹ phía sau. Hứa Khải cũng chỉ mặc trang phục đời thường, không có vẻ gì giống với một buổi chụp hình hay quảng cáo. Chính điều đó khiến khoảnh khắc ấy trở nên gần gũi hơn với khán giả. Trong số những bức ảnh được lan truyền, có một bức đặc biệt khiến nhiều người chú ý. Đó là khoảnh khắc hai người đang đi bộ trên một con đường nhỏ được trang trí rất nhiều đèn lồng. Đàm Tùng Vận đi phía trước vài bước, dường như đang nhìn vào một cửa hàng bán đồ lưu niệm. Hứa Khải đi phía sau một chút, nhưng ánh mắt của anh lại hướng về phía cô, không phải ánh nhìn quá rõ ràng, chỉ là một ánh nhìn rất nhẹ, nhưng chính chi tiết nhỏ ấy khiến nhiều người khi xem lại bức ảnh cảm thấy khoảnh khắc ấy rất đẹp, bởi vì đôi khi những cảm xúc tinh tế nhất lại được thể hiện qua những điều rất nhỏ. Một ánh mắt, một nụ cười, một bước chân đi chậm lại để chờ người kia. Thực ra, việc các nghệ sĩ đi dạo hoặc đi du lịch không phải là điều hiếm gặp, nhưng điều khiến chuyến đi du xuân này trở nên đặc biệt chính là bầu không khí của nó. Những bức ảnh không mang cảm giác được dàn dựng, chúng giống như những khoảnh khắc rất đời thường. Hai người chỉ đang đi dạo trong một ngày xuân, có thể họ đang nói chuyện về những điều rất đơn giản. Một món ăn mới, một cửa hàng thú vị, hay chỉ là cảm giác dễ chịu của thời tiết đầu năm. Nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến nhiều người cảm thấy thích thú, bởi vì đôi khi, điều khiến khán giả cảm thấy gần gũi với nghệ sĩ không phải là những khoảnh khắc rực rỡ trên sân khấu, mà là những khoảnh khắc đời thường như thế này. Theo những gì người hâm mộ suy đoán từ các bức ảnh, buổi đi dạo của họ dường như diễn ra vào cuối buổi chiều. Ánh sáng trong ảnh khá dịu, không phải ánh nắng chói chang, mà là ánh sáng vàng nhẹ của buổi chiều sắp tối. Những chiếc đèn lồng bắt đầu được thắp sáng, các cửa hàng hai bên đường trở nên rực rỡ hơn. Trong khung cảnh ấy, hình ảnh hai người đi cạnh nhau tạo nên một cảm giác rất bình yên, không có sự vội vã, không có tiếng ồn ào của những sự kiện lớn, chỉ là một buổi chiều mùa xuân rất giản dị. Một trong những lý do khiến những bức ảnh này được chia sẻ nhiều chính là vì chúng cho thấy một góc rất khác của hai nghệ sĩ. Đàm Tùng Vận vốn được biết đến với hình ảnh đáng yêu và thân thiện trên màn ảnh, nhưng trong những bức ảnh du xuân này, cô trông còn tự nhiên hơn. Cô cười khi nhìn thấy một món đồ thú vị, cô dừng lại khá lâu trước một quầy bán bánh, những hành động nhỏ ấy khiến nhiều người cảm thấy cô rất gần gũi. Hứa Khải cũng vậy, trong nhiều bộ phim, anh thường xuất hiện với hình ảnh khá lạnh lùng hoặc mạnh mẽ, nhưng trong những bức ảnh đời thường, anh trông thoải mái và nhẹ nhàng hơn nhiều. Có lúc anh đứng khoanh tay nhìn xung quanh, có lúc lại hơi cúi xuống nói điều gì đó với Đàm Tùng Vận. Những khoảnh khắc nhỏ ấy khiến nhiều người cảm thấy chuyến đi du xuân này mang một bầu không khí rất dễ chịu. Có lẽ bản thân hai người cũng không ngờ rằng một buổi đi dạo bình thường lại khiến mạng xã hội chú ý đến vậy, nhưng đó chính là điều thú vị của thời đại mạng xã hội. Một bức ảnh nhỏ cũng có thể trở thành câu chuyện được bàn luận rất nhiều, không phải vì nó quá đặc biệt, mà vì nó khiến người ta cảm thấy đẹp theo một cách rất giản dị.
Khi người hâm mộ xem lại những bức ảnh và đoạn video ngắn ghi lại chuyến du xuân của hai người, điều khiến nhiều người chú ý nhất không phải là địa điểm họ đi qua hay những món ăn họ thử, mà chính là những chi tiết rất nhỏ trong ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể. Những chi tiết ấy ban đầu có thể rất khó nhận ra, nhưng khi xem kỹ, nhiều fan bắt đầu nhận ra rằng giữa hai người tồn tại một sự tự nhiên và quen thuộc rất đặc biệt. Trước hết là ánh mắt của Hứa Khải. Trong nhiều bức ảnh, anh không phải lúc nào cũng nhìn thẳng về phía máy ảnh hay khung cảnh xung quanh, có khá nhiều khoảnh khắc anh nhìn về phía Đàm Tùng Vận. Đó không phải là ánh nhìn quá rõ ràng hay cố ý, chỉ là những cái nhìn rất nhanh nhưng lại xuất hiện khá nhiều lần. Có lúc khi cô đang cúi xuống xem một món đồ nhỏ trong cửa hàng, anh đứng phía sau, ánh mắt dường như dừng lại ở cô lâu hơn một chút so với bình thường. Có lúc khi hai người đang bước qua một đoạn đường đông người, ánh mắt của anh lại theo dõi xem cô có đi kịp phía trước hay không. Những chi tiết ấy rất nhỏ, nhưng khi đặt tất cả lại với nhau, chúng tạo ra một cảm giác rằng anh luôn chú ý đến sự hiện diện của cô. Không phải theo cách phô trương, mà theo cách rất tự nhiên. Ngôn ngữ cơ thể của Hứa Khải cũng thể hiện điều đó. Anh thường bước chậm hơn nửa nhịp so với cô, khoảng cách ấy không quá xa, nhưng cũng không quá gần, giống như một cách vô thức để giữ cho hai người luôn ở trong cùng một nhịp đi. Đôi khi Đàm Tùng Vận dừng lại trước một quầy hàng, anh cũng dừng lại theo. Không có dấu hiệu vội vàng, không có sự thúc giục, chỉ đơn giản là đứng cạnh đó, quan sát xung quanh, rồi thỉnh thoảng nói vài câu. Về phía Đàm Tùng Vận, ngôn ngữ cơ thể của cô lại mang một cảm giác thoải mái và nhẹ nhàng. Trong nhiều bức ảnh, cô thường quay đầu lại nói chuyện với Hứa Khải. Có lúc chỉ là một câu nói ngắn, có lúc là một nụ cười khi anh trả lời điều gì đó. Những khoảnh khắc ấy tạo nên một cảm giác rằng cuộc trò chuyện giữa hai người rất tự nhiên. Không có sự gượng gạo, không có khoảng lặng khó xử, chỉ là những câu chuyện nhỏ trong một buổi đi dạo mùa xuân. Một chi tiết khác khiến nhiều fan chú ý là cách hai người bước đi cạnh nhau. Trong một số đoạn video, khi dòng người trên phố trở nên đông hơn, hai người tự nhiên tiến lại gần nhau hơn một chút để tránh bị tách ra. Đó là một hành động rất bình thường, nhưng lại cho thấy rằng họ đã quen với việc điều chỉnh bước chân theo nhau. Những điều nhỏ như vậy thường chỉ xuất hiện khi hai người cảm thấy thoải mái khi ở cạnh nhau. Chính vì vậy, nhiều fan khi xem lại những hình ảnh này thường nói rằng điều khiến chuyến du xuân trở nên đặc biệt không phải là sự kiện lớn nào, mà chính là sự tự nhiên trong cách hai người tương tác với nhau. Cảm xúc nội tâm của Đàm Tùng Vận khi nhận ra nhiều người đang chú ý đến chuyến đi. Ban đầu, chuyến đi du xuân ấy có lẽ chỉ là một buổi đi dạo bình thường đối với Đàm Tùng Vận. Một ngày nghỉ hiếm hoi, một buổi chiều có thời tiết dễ chịu, những con phố đầy không khí lễ hội, nhưng khi những bức ảnh bắt đầu xuất hiện trên mạng xã hội, cô dần nhận ra rằng chuyến đi ấy đang thu hút rất nhiều sự chú ý. Ban đầu có thể chỉ là vài bài đăng nhỏ, sau đó là hàng loạt bài viết, bình luận và những cuộc thảo luận của người hâm mộ. Đối với một người làm việc lâu năm trong ngành giải trí như cô, việc trở thành chủ đề được bàn luận trên mạng không phải là điều quá xa lạ. Nhưng trong trường hợp này, cảm giác ấy có lẽ vẫn mang lại một chút bất ngờ. Bởi vì buổi đi dạo hôm đó hoàn toàn không phải là một hoạt động công việc. Nó chỉ đơn giản là một khoảng thời gian nghỉ ngơi. Khi biết rằng nhiều người đang chú ý đến chuyến đi, có lẽ trong lòng cô xuất hiện một cảm giác khá phức tạp. Một chút ngạc nhiên, một chút ngại ngùng, nhưng cũng có một chút ấm áp, bởi vì phần lớn những bình luận trên mạng xã hội đều nói rằng họ thấy những khoảnh khắc ấy rất dễ thương, không phải những lời bàn tán tiêu cực, mà là những chia sẻ nhẹ nhàng. Nhiều người chỉ đơn giản nói rằng họ thích cách hai người xuất hiện trong những khoảnh khắc đời thường như vậy. Có lẽ khi đọc những bình luận ấy, Đàm Tùng Vận cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn, bởi vì đôi khi điều khiến nghệ sĩ cảm thấy hạnh phúc không phải là những con số lớn hay những giải thưởng, mà là việc khán giả có thể cảm nhận được sự chân thành trong những khoảnh khắc rất bình thường. Có thể trong một buổi tối yên tĩnh sau chuyến đi, khi lướt qua mạng xã hội và nhìn thấy những bức ảnh được chia sẻ, cô sẽ mỉm cười một chút, không phải vì chuyến du xuân ấy trở thành chủ đề lớn, mà vì nó nhắc lại một buổi chiều rất giản dị, một buổi chiều mùa xuân, những con phố rực rỡ ánh đèn lồng và những bước chân chậm rãi giữa dòng người tấp nập. Đôi khi, những ký ức đẹp nhất lại bắt đầu từ những khoảnh khắc đơn giản như thế.